Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế, thế giới loài người đối mặt với sự sụp đổ, xác sống hoành hành khắp trên mặt đất, quái vật lộng hành trên mặt phát. Thế giới đối mặt với sự nguy hiểm này. Người có dị năng thức tỉnh siêu năng lực, biết trước tương lai, điều khiển các nguyên tố, dịch chuyển tức thời. Còn tôi, học sinh tiểu học mạnh nhất Sở Hạo. Khả năng thức tỉnh chính là sao chép dị năng. Bất cứ sinh vật nào chỉ cần bị tôi đánh bại, dị năng đều sẽ bị tôi sao chép hoàn hảo. Ở thế giới đầy dẫy sự nguy hiểm này, tôi chính là người sống sót mạnh nhất. Vừa ngủ một giấc dậy liền xuyên không đến thế giới tận thế nơi mà xác sống hoành hành. Học sinh tiểu học Sở Hạo thức tỉnh hệ thống sinh tồn ở ngày tận thế. Chúc mừng ký chủ Sở Hạo, người đã xuyên không đến thế giới tận thế. Sau khi dịch bệnh xác sống bùng nổ, xã hội loài người bắt đầu sụp đổ, nền văn minh dần dần bị hủy diệt. Bây giờ bạn đang sống trong một thế giới có khí hậu thay đổi thất thường, môi trường khắc nghiệt. Ở đâu cũng có thể thấy người bị xác sống lây nhiễm và sinh vật đột biến. Ký chủ, nhiệm vụ duy nhất của ngài là sống sót. Tận thế. Ta không phải đang ăn dưa hấu, chơi bữa tiệc trứng non. Cái gì đây? Sao? Định làm gì tôi vậy? Lúc này Sở Hạo không kịp nghĩ nhiều, vội vàng đứng dậy, bước nhẹ nhàng đi quan sát xung quanh. Trong một căn phòng không đến 5 mét, chỉ có một cái giường gỗ lạnh lẽo. Ngoài ra không có vật gì khác, đến cả cửa cũng tiện ghép vài thanh gỗ lại mà có. Cú nát không thể chịu nổi, cũng không có thức ăn, chỗ ở cũng không an toàn. Cái cửa gỗ này thực sự còn tệ hơn ta thi được 18 điểm toán học nữa. Còn phải ra ngoài kiểm tra môi trường xung quanh một chút. Sở Hạo đi đến bên cạnh cửa sổ cẩn thận xem xét. Trong tầm mắt không có xác sống và sinh vật cơ học nhắc đến. Bên tai chỉ có một cơn gió yên tĩnh. Muốn tìm được sự sống thì phải chủ động tấn công. Cố lên, cố lên. Sở Hạo tự động viên mình, đi đến cánh cửa gỗ đó mở ra một khe nhỏ, nín thở và nhìn ra ngoài. Không lâu sau lại trực tiếp mở rộng cửa và đi ra ngoài. Bên ngoài nhà hoàn toàn không có cảnh tượng máu me, thịt bay. Nơi này xem ra chỉ là một ngoại ông hoang vắng bình thường. Vẫn ổn, ta còn tưởng sẽ xuất hiện cảnh tượng không nổi chứ. Nhưng điều này không có nghĩa là ta sẽ an toàn. Lúc này một âm thanh cơ học truyền đến, giống như âm thanh mà Sở Hạo vừa mới nghe thấy. Hệ thống sinh tồn ngày tận thế chính thức mở ra. Ngày bây giờ có thể kiểm tra hệ thống của chính mình. Hệ thống ha ha. Không ngờ Sở Hạo ta cũng có một ngày chơi ăn gian. Xem trước xem hệ thống có những cái gì. Vật phẩm tổng hợp, bảng cá nhân. Trong vật phẩm tổng hợp có các công cụ cơ bản. Trong ba lô có bản đồ và 4 cái bánh mì và 2 chai nước. Có thể lấy ra rồi thu hồi lại. Vậy thì gần giống không gian dị năng rồi. Cuối cùng lại xem bảng cá nhân. He, cũng không biết ta đã thức tỉnh dị năng gì. Không có dị năng. Giá trị định lượng còn thấp như vậy. Đây là xem thường học sinh tiểu học sao? Chúc mừng chủ nhận sống được một ngày nhận được một phần thưởng của tân thủ. Sách kỹ năng. Một ánh sáng đen lóe lên, quyển sách cổ có in những hoa văn thần bí xuất hiện trong tay của Sở Hạo. Một quyển sách kỹ năng chưa rõ cấp bậc. Sách kỹ năng. Chỉ cần ký chủ thắng bất kỳ sinh vật nào, bất kể dưới hình thức nào, thì sẽ có thể sao chép dị năng của đối phương, biến thành dị năng của chính mình. Dị năng được sao chép vào cấp bước 1. Sau này có thể dựa vào tinh thạch thăng cấp. Cái này. Vậy ta không phải có thể sở hữu hàng ngàn loại dị năng sao? Chỉ là giai đoạn này còn chưa dùng được. Nghe thấy âm thanh từ bụng truyền đến âm thanh ùng ục. Sở Hạo thu lại sách cổ cất vào ba lô. Quyết định sau này thử nghiệm sau. Thức ăn chỉ là số lượng của một ngày. Phải nhân ban ngày đi thu thập vật tư rồi. Điều quan trọng nhất bây giờ là nước và thức ăn, cùng các vật phẩm có thể chống lại đêm mùa đông lạnh giá. Thứ hai là tìm được vũ khí. Học sinh tiểu học như ta cũng có thể dễ dàng dùng để phòng thân. 20 phút sau, Sở Hạo đến một siêu thị lớn gần đó. Kiểm tra một vòng, thấy không có nguy hiểm gì. Trực tiếp đi đến nhà kho. Trong ngày tận thế còn có thể tìm được siêu thị đầy đủ vật tư. Ta thật sự chính là con của sự may mắn mà. Tất cả đều mở ra. Tiểu công tử ta phải đến mua với giá không đồng rồi. Có đầy đủ các mặt hàng trong kho. Số lượng đáng kinh ngạc, rõ ràng vẫn chưa bị ai đến cướp bóc. Sở Hạo mở ba lô ra, thu hoạch một cách nhanh chóng. Rất nhanh đã thu thập được một lượng lớn vật tư. Nước câu cơ sao, lấy toàn bộ. Tăm cây, đồ ăn vặt, tôi phải ăn đến mức nôn ra. Mì trẻ em Tiểu Khả cũng lấy 500 gói. Mì tôm ta thích mì. Chọn mì tôm thì cần phải chọn xúc xích. Thêm xúc xích thì không thể thiếu đùi gà. Cái này cần, cái này cũng cần, nhưng cái này đều cần. Tiểu công tử ta trực tiếp bao chọn toàn bộ. Là người giàu của thế giới ta đã quyết định rồi. Lúc này mặt trời đã bắt đầu lặn rồi. Sở Hạo nhìn chiếc ba lô đầy ắp một cái, không ở lại thêm quá lâu, vội vàng trở về nơi ở.
Cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi và ăn cơm rồi. Sở Hạo vừa ngồi xuống, từ trong ba lô lấy ra set cơm gà hầm vàng và một lon cầu cầu tìm chuẩn bị một bữa no nê. Lúc này ngoài cửa truyền đến tiếng động. Phát súng đầu tiên của Tận vang lên rồi. Sở Hạo nghe âm thanh phán đoán vị trí, trực tiếp hình thành bẫy giam giữ kẻ địch. Lấy cây gậy điện siêu thị, cây côn điện vờ vét được ở siêu thị bước ra ngoài. Hóa ra là một em bé xác sống, điểm kinh nghiệm tự dâng đến cửa. Sở Hạo ta thu nhận không khách khí nữa. Dưới sự tấn công của cây côn điện, em bé xác sống trực tiếp chớp toi, một luồng ánh sáng vàng bay lên. Ánh sáng hoa vào bên trong cơ thể Sở Hạo. Sở Hạo cảm thấy hoàn thân ấm áp. Một luồng sức mạnh bí ẩn không ngừng dâng trào. Chúc mừng ký chủ, tiêu diệt sinh vật cấp thấp sức mạnh tăng lên một chút. Xem ra tiêu diệt sinh vật cấp thấp chỉ có thể nâng cao thuộc tính. Phải tiêu diệt sinh vật cấp cao mới có thể sao chép dị năng. Với thực lực trước mắt của ta vẫn là nên cày thuộc tính trước. Ngày thứ hai, trung tâm thành phố nơi xác sống bùng phát nghiêm trọng nhất, lặng lẽ xuất hiện một bóng dáng màu đỏ. Thận trọng phát triển, tiêu diệt kẻ địch ở vài tầng trước để luyện tay. Rất nhanh Sở Hạo đã xử lý xong xác sống 10 tầng lầu. Hiện tại cậu ấy căn bản không cảm thấy mệt. Sư phụ Sở vất vả, bận rộn nửa tiếng, đã đến lúc kiểm tra kết quả rồi. Nói xong Sở Hạo lại một lần nữa mở bảng thông tin cá nhân ra kiểm tra. Dữ liệu này đã được tăng lên rồi, nhưng tôi vẫn chưa mạnh lên sao? Đóng bảng cá nhân lại, Sở Hạo đấm thẳng xuống mặt đất. Trong nháy mắt 10 tầng lầu trực tiếp bị phá vỡ. Ha ha ha, không hổ là ta. Chỉ thấy Sở Hạo lại trèo lên lan can, một cú nhảy lại nhẹ, có thể trực tiếp nhảy lên 22 lầu. Có thực lực này, ta còn sợ đánh không lại những dị năng kia sao? Khi con xác sống cuối cùng ngã xuống, ngoài luồng ánh sáng vàng xuất hiện ra, còn rơi xuống đất một cây đao dài khoảng 3 thước. Trên đầu đao hoa văn chìm trông có vẻ cổ điển và khiêm tốn, nhưng cầm trên tay Sở Hạo chỉ cảm thấy da bị chấm chích. Trong lòng dâng lên một cảm giác chớt chóc. Chờ đã, đây là đường đao. Quá đã rồi, ta cuối cùng cũng có một vũ khí nhìn có vẻ lợi hại rồi. Bạn nhỏ cầm dao nguy hiểm lắm. Nhanh đưa món đó cho đại ca đi. Trong nháy mắt chuông báo động vang lên. Sau khi Sở Hạo quay người lại, người đàn ông bước ra từ bóng tối, mái tóc bồng bềnh, thân hình vạm vỡ, nhìn không giống con người. Nếu không phải hắn lên tiếng, Sở Hạo cũng không phát hiện ra sự tồn tại của hắn. Mặc dù giọng điệu rất thân thiện, nhưng trên người đầy vết tích màu xanh của xác sống. Xem ra người này là một nhân vật nguy hiểm. Trả lại ngươi, vào tay ta chính là đồ của Sở Hạo ta. Không có lý do gì để nhường. Rượu mời không uống muốn uống rượu phạt, để đè bẹp tên nhóc vắt mũi chưa sạch nhà ngươi, dễ dàng như dẫm chết một con kiến vậy. Ánh sáng màu sắc vừa xuất hiện, người đàn ông cờ bắp lập tức biến thành con gấu khổng lồ. Cái móng vuốt khổng lồ bay nhanh về phía mặt của Sở Hạo. Quá chậm rồi. Sở Hạo nghiêng người liền thoát được cú vô của gấu. Những người xung quanh thấy một cú đánh mạnh mẽ và nhanh chóng. Rơi vào mắt Sở Hạo thì giống như bật chế độ phát chậm không ngờ, 5x vậy. Sở Hạo nâng cổ tay lên, đường đao vẽ ra một vệt ánh sáng cong đẹp mất trong không trung. Đây là người đang biểu diễn. Động tác chậm với tay trái tay phải à? Con gấu khổng lồ bỗng nhiên ngã xuống đất. Cả tòa nhà rung lên mấy cái. Vài giây sau, gã khổng lồ biến trở lại thành dáng vẻ của người đàn ông. Một luồng ánh trắng cùng luồng ánh sáng vàng từ từ bay lên. Luồng ánh sáng trắng sắp đến rồi sao? Dị năng đầu tiên của ta. Sau khi thu thập luồng ánh sáng, Sở Hạo từ tầng 22 cao ốc nhảy xuống. Khói trắng tan đi, NT con gấu thân hình cao 5 trực tiếp tạo thành một cái bể bơi trên mặt đất. Chúc mừng ký chủ có được dị năng cấp D thật biến thành gấu. Tập trước nói đến Sở Hạo rất chất người đàn ông cơ bắp trong sao chép dị năng của hắn. Thuật biến thành gấu. Thuật biến thành gấu mới là dị năng cấp D, không có cách nào khác. Sử dụng tạm vậy. Lúc này một con chó hoang hung dữ chạy thẳng về phía Sở Hạo. Ánh mắt hung dữ nhìn chằm chằm vào Sở Hạo phát ra những tiếng gầm gừ, như thể giây tiếp theo sẽ nhảy tới. Ở tận thế lại còn có thể có con chó không bị nhiễm bệnh. Xem ta tố chất sẽ vượt xa người bình thường. Sở Hạo lại giơ đường đao lên phòng bị. Nhất thời một cái sát khí phát ra. Ha ha. Kẻ thức thời là Trang Tuấn Kiệt. Xem ra là biết ta lợi hại rồi. Chú chó hoang đi đến gần một cách cẩn thận để lộ bụng với Sở Hạo. Đây là thể hiện sự thân thiện với ta à? Được rồi, thấy người có mắt nhìn như vậy. Đại Hoàng, sau này người hay đi cùng ta đi.
Cứ như vậy, một người một chó bắt đầu kết hợp đi đánh xác sống, cứ đánh mãi đến trường tiểu học quý tộc. Không được, trước khi trời tối phải nhanh chóng tìm một nơi nghỉ chân phù hợp. Sao vậy? Trong ký túc xá này có đồ tốt. Đại hoàng vừa kêu vừa chạy vòng vòng, xem ra rất vui vẻ. Vậy thì dẫn đường đi. Ở nơi tận thế này, vẫn chưa có nơi nào Sở Hạo ta không dám đi. Không lâu sau, Sở Hạo dưới sự chỉ dẫn của Đại hoàng đến ký túc xá lục tìm một lượt. Cái gì cũng kê có. Đại hoàng, ngươi chỉ đơn thuần muốn vào ký túc xá nữ chứ gì? Đại hoàng ngồi xuống trước cái tủ trống không đang mở. Bất ức kêu một tiếng gâu, ở đây cái gì cũng không có. Đi thôi, Đại hoàng. Kéo dài thêm nữa thì chúng ta chỉ có thể ngủ ở ký túc xá nữ rồi. Sở Hạo nhấc Đại hoàng đi về phía cửa. Lúc này, một tiếng bùm vang lên. Một cô gái nhỏ nhắn xinh xắn đột nhiên xuất hiện ở trong cái tủ trống mà vừa nãy Đại hoàng vừa ngồi xuống. Gò má ửng đỏ, thở hổn hển, như thể đã nín nhịn rất lâu. Mà nó thật là kỳ lạ. Đại hoàng ngẩng đầu lên, đắc ý kêu lên gâu gâu. Ô, cậu là dị năng sao? Dị năng gì vậy? Cảnh Á cố gắng dịu lại hô hấp. Kiêu ngạo quay đầu đi, dựa vào cái gì phải nói với cậu? Ô, vậy ta đi đây. Thuận tiện nói cho cậu biết, bên ngoài có con rắn lớn. Rắn 5 đầu và bướm mặt người. Đương nhiên cậu cũng là một người dị năng, chắc chắn sẽ không sợ. Đợi đã, tôi là dị năng không gian. Đây là năng lực không gian. Có thể trong thời gian ngắn tạm thời thu mình vào không gian. Còn có cách dùng bí mật. Chỉ cần cậu đưa tôi về nhà, ta liền nói cho ngươi. Tôi cũng không tò mò thế đâu. Thấy Sở Hạo quay người muốn rời đi, Cảnh Á cắn răng đặt cược. Nhà tôi có mấy căn biệt thự, có thể tặng cho cậu làm căn cứ. Cậu sẽ cần một nơi có không gian rộng, có tính ứng dụng cao làm căn cứ. Sở Hạo lộ ra nụ cười đắc ý, quay người lại. Thành Giao, đưa tôi đi xem căn cứ tương lai đi. Hasi, Cảnh Á vẫn luôn là thiên tri kiêu nữ, nay thấy có chút thất bại. Cô ấy không có tin tưởng Sở Hạo. Cậu thật sự có thực lực đưa tôi quay về sao? Không phải đang chém gió chứ? Lúc này, một tiếng hổ gầm cuồng bạo vang lên. Chặn hướng đi của hai người. Không ổn, là hổ đột biến. Con hổ này là vua của các loài thú. Chúng ta chết chắc rồi. Cảnh Á sợ hãi lấy ra một chiếc dao nhỏ từ không gian. Sở Hạo lại không hề bận tâm ngáp một cái. Nói tôi chém gió. Tập trước nói đến, Sở Hạo đưa hoa khôi của trường về nhà, trên đường gặp tay hổ cản đường. Trời ơi! Đây là thiên đường sao? Sau này chính là địa bàn của ta rồi. Sở Hạo nhanh chân chạy vào trong. Vừa đến cửa, liền phải lùi về phía sau. Giây tiếp theo ở chỗ cậu ấy vừa đứng liền cắm một hàng dao. Có âm mưu. Một người đàn ông trẻ ôm một người phụ nữ mặc áo choàng ngủ, từ trên cao nhìn xuống Sở Hạo. Các người là ai mà dám đột nhập vào nhà ta? Người đàn ông thái độ kiêu ngạo. Cảnh Á tức giận trực tiếp lấy ra sổ đỏ. Cái gì mà nhà ngươi? Nhìn cho rõ đây, đây là nhà ta. Người đàn ông như nghe được câu chuyện cười nào đó. Một cái ống nước đâm thủng giấy tờ nhà. Ta là người có dị năng kim loại siêu đỉnh. Ta nói đây là nhà ta, thì đây chính là nhà ta. Nhưng mà cô gái nhỏ cô trông cũng khá có tiềm năng đấy chứ. Hay là ở lại làm vợ bé của ta? Ba người chúng ta cùng sống cho tốt. Ha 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 ha. Cảnh Á bị những lời nói trần trụi của người đàn ông làm tức đến mức run rẩy. Đồ biến thái, ngoan nào. Chẳng lẽ cô vẫn hy vọng tên học sinh tiểu học yếu ớt đằng sau sẽ giúp cô sao? Chỉ cần ta động một ngón tay, liền có thể đập cậu ta thành thịt nát. Khói trắng tan đi. Một căn cấu khổng lồ cao 5 mét ngáp một hơi. Nói ta yếu ớt, còn dám xúc phạm ta ngay trước mặt ta. Dị nhân khống chế kim loại, thật sự là rất đỉnh. Đưa cho ta chơi đi. Ngươi đang nói lời điên rồ gì vậy? Vài con dao kim loại bay về phía Sở Hạo. Sở Hạo né tránh trong không trung mà không hề bị ảnh hưởng bởi sự nặng nề của con gấu khổng lồ. Như một cơn gió đen cuồn cuộn, trực tiếp đánh bay người đàn ông khiến hắn ta ngã xuống đất. Dị năng của ngươi vô địch ở khoảng cách nhưng xa. Không phải là không có điểm yếu. Chỉ cần để ta đến gần, ngươi chính là một tên phế vật. Là ta xem thường ngươi rồi. Vậy cô gái xinh đẹp này, ngươi không quan tâm nữa sao? Người đàn ông không làm gì được Sở Hạo, trực tiếp khống chế kim loại, nhấc Cảnh Á vào không trung.
Ha ha ha. Không muốn cô ta bị thương thì ngoan ngoãn đứng ở đó chịu đòn đi. Dao kim loại vô tình phi qua. Cảnh Á nhìn thấy vừa tức vừa vội. Sở Hạo, không cần quan tâm tôi tự có cách. Cảnh Á hít một hơi thật sâu, biến mất trong lồng. Cô ta đâu? Chỉ trong nháy mắt, Sở Hạo trực tiếp xoay vòng bay lên trời. Lại có thể dùng con gái để đe dọa ta. Tiểu công tử ta bình sinh ghét nhất là bị đe dọa. Chúc mừng ký chủ sao chép được chế kim loại. Ở một bên Cảnh Á nhịn thở cũng đã đến cực hạn, lồng kim loại liền vỡ ra. Hy vọng không làm cản trở cậu ấy. Nhìn thấy Cảnh Á sắp ngã xuống đất, Sở Hạo bay lên ôm lấy Cảnh Á. Sở Hạo, trong lòng Cảnh Á dâng lên những cảm xúc lẫn lộn. Đúng rồi, tôi phải đi thử dị năng mới rồi. A hu hu. Phân hủy. Ngưng. Bột kim loại dưới sự biến kiểm đổi soát thành của nhiều Sở hình Hạo dạng khác nhau. Có vũ khí tầm xa mạnh như vậy, ta xem ai còn dám chống đối với ta. Nói to như thế là muốn dọa chết ai? Tập trước nói đến, Sở Hạo anh hùng cứu mỹ nhân, có được dị năng khống chế kim loại, nhưng lại bị bà cô tát một cái bay đi. Bà cô nhà bà lại dám đánh ta. Ta chính là người dị nhân. Bỏ đi, không tính toán với người bình thường. Sở Hạo phủi phủi đất rồi đi, nhưng lại bị bà già túm lấy. Người dị năng, ngươi đứng lại. Kính gia yêu trẻ là đức tính truyền thống đẹp đẽ của dân tộc Trung Quốc. Ngươi là một người trẻ, có nghĩa vụ bảo hộ ta. Ta phải cùng đi với ngươi. Buông ra, bà cô không coi ra gì. Thay vào đó, lấy một hòn đá ra khỏi túi. Giây tiếp theo, hòn đá biến thành vàng. Bà cô cầm lấy vàng đập vào mặt Sở Hạo. Không phải là vì muốn tiền sao? Vàng có đủ không? Tuổi còn nhỏ đã ích kỷ như thế, cũng không biết người nhà dạy như thế nào. Sở Hạo không thể chịu đựng được, vừa giơ tay lên, chỉ thấy đại hoàng toàn thân bốc lửa đen lao tới hạ gục bà cô. Cùng với tiếng thét thảm thiết chói tai, bà cô trực tiếp biến thành tro. Ngươi là đại hoàng, ngay cả người cũng thức tỉnh dị năng rồi. Đại hoàng nghe thấy âm thanh của chủ nhân, vui vẻ vẫy vẫy đuôi. Chúc mừng ký chủ đã sao chép được kỹ năng Chặn đá hóa vàng. Đại hoàng hạ gục cũng tính là ta hạ gục, thật là con chó ngoan. Chặn đá hóa vàng. Không đúng, cái cục này không giống vàng. Giây tiếp theo, vàng biến thành dao găm. Đi. Một tràng âm thanh vang qua, hàng loạt cây bị cắt thành hai nửa. Ha ha. Người không có kiến thức mới đem nó biến thành vàng. Vào tay ta, đây chính là vũ khí rất chóc thần thánh. Sau đó, Sở Hạo lợi dụng chặn đá thành một bộ phi tiêu vàng, lại tăng sức mạnh cho đường đao. Xử lý xong vũ khí, đưa theo đại hoàng trở về biệt thự. Cậu đã trở về rồi. Tôi có việc quan trọng cần nói với cậu. Cảnh Á đưa cho Sở Hạo bảng biểu đã được sắp xếp. Muốn sống sót ở thế giới tận thế đầy rẫy, xác sống và dị năng này, chúng ta bắt buộc phải xây dựng căn cứ. Đây là bảng vật liệu còn thiếu. Cảnh Á, có cậu ở đây thật là đáng tin cậy. Vừa rồi muốn hỏi rồi. Ngọn lửa đen này là đại hoàng. Không sai, đại hoàng thức tỉnh dị năng rồi. Tôi nghi ngờ xác sống và dị thú cũng sẽ tiến hóa. Vậy bắt buộc phải tăng tốc xây dựng địa bàn rồi. Ngày mai không chỉ phải thu thập vật tư, mà tốt nhất là còn có thể tìm thấy máy phát điện và dầu đi sân. Ngày thứ hai, hai người sáng sớm đã xuất phát đi thu thập vật tư. Thu thập xong vẫn không ngừng lại, thẳng tiến đến nhà máy nông nghiệp. Sở Hạo, xác sống chặn cổng rồi. Hiểu rồi, Sở Hạo xuống xe một cách phong độ, rút đường đao ra. Đừng làm màu nữa Sở Hạo, động tĩnh quá lớn, xác sống càng ngày càng nhiều. Sở Hạo không hoảng loạn không vội vàng, triệu tập một bộ vậy đến một tên thì rớt một tên. Đến một nhóm rớt một nhóm. Chỉ có một chút này không đáng sợ. Hai người một chó bước vào đại sảnh, tự tin và vững vàng. Bên trong chứa đầy các loại máy móc nông nghiệp. Cảnh Á đại hoàng. Hai cậu tìm máy phát điện, tôi đi tìm dọn dẹp hiện trường. Sở Hạo bây giờ đã là dị năng cấp 2. Chỉ cần dựa vào đôi tai liền có thể nghe ra được vị trí của xác sống. Rất nhanh đã tìm thấy một xác sống bụng to ở trong một văn phòng. Bụng to kiểu địa Trung Hải, vừa nhìn đã biết là một chủ nhiệm.
Sở Hạo triệu tập phi tiêu vàng phi qua, xác sống bụng to bất ngờ xoay cổ lại, né được toàn bộ, thậm chí tứ chi cũng linh hoạt vượt xa con người, nhanh chóng tăng tốc chạy về phía Sở Hạo. Quả nhiên là tiến hóa rồi, nhưng với loại trình độ này vẫn không phải là đối thủ của ta. Lúc này, một bóng đen dán lên lưng của Sở Hạo, lại một con xác sống bụng bự, mở rộng cái miệng hôi hám đối diện với Sở Hạo. Tại sao lại đến một con giống y chang nữa vậy? Tập trước nói đến, khi Sở Hạo đang tìm máy phát điện, trong tích tắc rớt chất xác sống đã tiến hóa. Suýt nữa thì rơi vào miệng một con xác sống giống y hệt. Chất tiệt, dùng dao không kịp rồi. Bùm một tiếng, con gấu khổng lồ đánh văng xác sống ra, khoảng cách an toàn ok. Vừa hay thử được các dùng khác của dị năng mới, xác sống lại một lần nữa lao tới, dưới đầu ngón tay của Sở Hạo, biến thành bức tượng điêu khắc màu vàng. Không tệ, sang trọng nhưng khiêm tốn, phù hợp với thẩm mỹ của ta. Chờ đã, xác sống cũng có của cầu dị năng. Chúc mừng ký chủ, sao chép dị năng, tạo ra người nhân bản. Người nhân bản, thảo nào có hai tên bụng to giống hệt nhau. Xác sống đều tiến hóa ra dị năng rồi, ta cũng phải trở nên thật mạnh mới được. Trước tiên đi thử dị năng mới thôi. Ánh sáng lóe lên, bên cạnh Sở Hạo xuất hiện một Sở Hạo khác. Hai người bốn mắt nhìn nhau so sánh giống như đang soi gương. Sau đó Sở Hạo sử dụng dị năng theo thứ tự. Hai người tâm ý tương thông, không cần giao tiếp. Xem ra người nhân bản với ta không có gì khác nhau. Một điểm duy nhất chính là cậu ta tuyệt đối phục tùng ta. Đúng rồi. Vậy có phải ta cũng có thể bảo người nhân bản tiếp tục tạo người nhân bản không? Sở Hạo nói là làm rất nhanh liền nhân bản ra. Không được, Sở Hạo không còn sức nữa rồi. 20 người nhân bản nhanh như khói nhập vào cơ thể Sở Hạo. Sở Hạo lần nữa phục hồi tinh thần. Với dị năng tạo người nhân bản này, cho dù là công kích hay là phòng thủ đều có thêm sự bảo đảm rồi. Sở Hạo thu hoạch lớn. Lúc này Đại Hoàng đưa theo Cảnh Á tìm đến văn phòng. Có một nhà kho toàn là máy phát điện. Tất cả các mức công suất đều có. Đủ cho chúng ta dùng 10-20 năm rồi. Lợi hại quá Cảnh Á. Vậy tiếp theo nên thu thập dầu đi sân rồi. Hai người trực tiếp thẳng tiến đến trạm dầu gần đó. Quá tốt rồi, dầu để ở đây. Không đúng, trạm dầu này sao lại sạch sẽ như vậy? Ai? Sở Hạo kéo theo Cảnh Á trốn sau hàng rào chắn. Hình bóng chồng lên nhau trong chớp mắt rồi lại hồi phục. Các người cũng là người may mắn sống sót nhỉ? Lão đại của bọn ta muốn gặp các người. Vệ sĩ giơ tay tạo ra thư thế mời. Sở Hạo nhìn Cảnh Á gật đầu. Vậy thì đi xem đi. Một đoàn người dưới sự dẫn dắt đã đi vào một nơi có tên là... Cả hai bên đều là những bức tượng điêu khắc của cùng một người. Lão đại của họ là một đứa bé. Đừng đánh nữa, tôi sẽ không chạy nữa đâu. Bước vào đại sảnh, một cô gái toàn thân đều là vết thương tình cờ chạy về phía Sở Hạo. Xin cậu cứu tôi. Cô gái giống như nắm được ngọn cỏ cuối cùng. Giây tiếp theo một nắm đấm cô ấy ngã xuống mặt đất. Một đấm rồi lại một đấm. Thật sự, ta ghét nhất là bị người khác phá hủy thiên đường của ta. Tiểu Mỹ Mỹ, người tại sao không nghe lời chứ? Cảnh Á đứng ngẩn người tại chỗ, không kịp phản ứng. Vệ sĩ dẫn đường cúi thấp đầu tiến lên phía trước một bước. Ngân Vương, khách đưa đến rồi. Lại có đồ chơi mới rồi. Chào mừng chị gái đến với thiên đường của em. Nhưng ánh mắt của anh trai này em không thích nha. Ngươi, Sở Hạo vẫn chưa nói xong. Ngân Vương đã dùng tay đấm vào bụng Sở Hạo một cái. Sở Hạo. Tập trước nói đến, Sở Hạo có được dị năng tạo ra người nhân bản. Sau đó bị đưa đến một tổ chức KTV, bị Ngân Vương đấm một đấm. Sở Hạo đừng dọa ta. Các người muốn làm gì? Đương nhiên là chơi trò chơi rồi. Chị bò xuống mặt đất học tiếng chó sủa cho em nghe đi. Cảnh Á nhìn chằm chằm vào Ngân Vương mà không lên tiếng. Người vẫn là làm theo đi. Tính tình Ngân Vương không tốt. Cẩn thận có kết cục giống như tên học sinh tiểu học này. Sắc mặt Cảnh Á trắng bệch. Lần nữa nhìn vào cơ thể của Sở Hạo. Tớ sợ quá đi Sở Hạo. Làm sao bây giờ? Người chết không thể sống lại đâu. Chị vẫn là nhận lên đi. Nhận lệnh gì? Ai? Sở Hạo. Thật là khoa trương quá. Bây giờ bụng ta bây giờ có chút đau nhức rồi. Anh sao có thể còn sống? Ở thế giới tận thế chuyện gì cũng có khả năng. Người nhân bản xử lý cậu ta. Ha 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 ha.
Anh là dị năng phân thân. Thú vị, thú vị. Anh ơi, anh nhất định phải chơi cùng em một lúc nha. Đầu óc đau đau đau. Đồ dị năng người kim loại nhà ngươi. Đường đao cứng của ta cũng cắt không được sao? Ta thích. Người tiếp theo chính là anh rồi. Hê hê, không giả vờ nữa lật bài thôi. Thực ra thì ta còn có một dị năng khống chế kim loại nữa. Sở Hạo búng một ngón tay. Ngân Vương trực tiếp bị khống chế bay lên không trung. Sao có thể? Vậy không phải là hoàn toàn áp đảo em sao? Đến đi nhóc. Đại ca cùng bạn chơi đủ luôn. Ngân Vương dưới sự khống chế của Sở Hạo bày ra đủ các loại tư thế. Thậm chí giống như đang chơi đu quay khổng lồ vậy. Chơi vui không? Vui à? Anh biết em rất thích nó. Đừng khách sáo. Em không chơi nữa. Tôi không chơi nữa. Thả em xuống. Ngân Vương lại có thể bị dọa tè ra quần rồi. Tên Sở Hạo này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Ngân Vương vừa xấu hổ vừa hận. Đứa trẻ mới mấy tuổi, ánh mắt lại ác giống như rắn độc. Chỉ thấy cậu ta giải trừ dị năng trước khi có thể hạ xuống đất, toàn thân lại biến thành bạc. Ta phải giết ngươi. Không tự lượng sức, vỡ. Chúc mừng ký chủ sao chết dị năng hợp kim hóa. Ngân Vương chót rồi, được cứu rồi. Là thiên thần Sở Hạo đã cứu chúng ta. Thả ra. Quá tốt rồi, tớ biết cậu sẽ không chết. Lại cứu cậu một mạng. Nghĩ xong cách báo đáp tớ chưa? Lúc này một cô gái nhỏ yêu kiều bước tới. Yếu đuối nhìn về phía Sở Hạo. Anh ơi, đưa em đi đi. Em cũng có dị năng. Vương Viên nắm lấy tay Sở Hạo. Dưới ánh sáng xanh, vết thương trực tiếp được hồi phục. Là dị năng trị liệu. Sở Hạo, để em ấy gia nhập đi. Mê mông đã đến lúc phát triển đội ngũ của chúng ta rồi. Nhìn vào mọi người với đủ dạng hình dáng ở đại sảnh, Sở Hạo trong lòng tính toán. Đến. Muốn gia nhập đội ngũ của chúng Tom thì xếp hàng phỏng vấn. Chúng tôi chỉ tuyển người dị năng. Lời nói vừa nói ra, một đám người giành nhau xếp hàng. Sở Hạo cảnh áo người nhân bản chịu trách nhiệm duy trì trật tự. Có vài tên không phục kiếm chuyện, trực tiếp bị người nhân bản chạm thành người vàng, vứt ra khỏi đội ngũ. Rất nhanh Sở Hạo liền chọn lọc ra người phù hợp. Em gái dịu dàng với khả năng chữa trị Vương Viên, mỹ nữ lạnh lùng hệ băng Dương Linh Nhi, đại ca hệ thổ thật thà, chất phác Trương Văn Hỷ. Tận thế ngày thứ 3, tiểu đội của Sở Hạo chính thức thành lập. Tập trước nói đến, sau khi Sở Hạo dùng người nhân bản rớt chất Ngân Vương, đã chiêu mộ được một đội bạn dị năng. Dầu đi sân đều thu thập xong rồi. Tiểu Á dị năng của em thật lợi hại. Cũng tạm, không tốt bằng dị năng hệ chiến đấu của mọi người. Không thể nói như vậy chứ. Ví dụ, tớ không thể rời xa cậu. Vật tư của cậu không ổn rồi anh Hạo. Đám xác sống đến rồi. Mọi người lên xe trước đi. Một mình ta là đủ rồi. Hạo ca cẩn thận nha. Mắt thấy móng vuốt của nó sắp chạm qua người Sở Hạo. Vương Viên sợ hãi nhắm chặt mắt, không biết tự lượng sức. Ánh sáng trắng lóe lên, chiếc móng vuốt đáng sợ trực tiếp gãy. Đẹp trai quá, đây là dị năng của Ngân Vương. Tập làm quen sớm đi. Dị năng của cậu ấy sẽ càng ngày càng nhiều. Nhìn Sở Hạo trong tích tắc chém chết ngay con xác sống khổng lồ, mọi người vui mừng khôn xiết. Dương Linh Nhi lại không có biểu cảm gì. Rất nhanh trận đấu kết thúc. Mọi người trở lại biệt thự và bật điện lên. Được rồi, hôm nay là ngày đầu tiên của đội. Anh Á, lên ít món ngon đi. Chỉ biết sai bảo tớ thôi. Hạnh phúc quá. Đây có phải là bữa tối cuối cùng không? Nghĩ gì vậy? Đây là thực lực của lão đại chúng ta. Lão đại Ái Phong. Đồng đội liên tiếp bày tỏ sự kính phục đối với Sở Hạo. Dương Linh Nhi không nói một tiếng nào trở nên lạc lõng. Chị ta luôn là mặt lạnh có ý gì chứ? Bất mãn sao? Dương Linh Nhi lười tranh cãi. An tĩnh ăn cơm. Vương Viên trực tiếp bị chọc cho tức giận. Được rồi. Đồ ăn không hấp dẫn sao? Ăn nhanh rồi nghỉ ngơi đi. Bầu không khí quay trở lại.
Sở Hạo nhìn Dương Linh Nhi như đang suy tư, không hổ thẹn là mỹ nữ băng giá, tính khí cũng làm người khác cảm giác lạnh lẽo như điều này không tốt cho bầu không khí trong đội. Ngày mai phải nghĩ cách phá băng. Ngày thứ hai, hôm nay tôi với anh Á. Ánh mắt Sở Hạo quét đến Dương Linh Nhi, còn có chị Dương đi đến kho thóc tích trữ lương thực. Vương Viên Đại Hoàng cùng một người nhân bản ở nhà trong nhà. Lão Trương cùng với 10 người nhân bản đi thu thập tinh thạch. Tinh thạch chính là tinh thạch ở trong não của xác sống. Người dị năng hấp thụ rồi có thể thăng cấp sao? Không sai, ta không cần cái đó. Nhưng, mọi người cần. Yên tâm đi, cứ giao cho chúng tôi. Chúng ta đi thôi. Cảnh Á gật đầu. Đưa theo hai người đi đến kho lương thực lớn nhất của nội thành. Ở đây lưu trữ toàn bộ nguồn lương thực chất lượng cao từ khắp nơi trên cả nước. Gạo ngon của căn cứ đó. Gạo ở đây chất thành núi rồi. Được rồi, tớ phải làm việc rồi. Vất vả rồi, tớ và chị Dương đi giữ cửa. Lúc hai người vừa đi ra đến ngoài cửa, Dương Linh Nhi nhíu mày chạy đi. Có dị thường ia, đợi tôi với. Dương Linh Nhi dừng lại ở một bãi đất trống cách đó không xa. Rất nhanh Sở Hạo cũng nghe được động đình. Lợi hại, thính giác tốt hơn tôi. Họ đến rồi. Vua chuột khổng lồ dẫn theo hàng nghìn vạn con chuột nhỏ lao đến. Trong chớp mắt bị phi tiêu vàng rớt chớt. Vậy mà lại là đàn chuột đột biến. Còn có một vua chuột. Đôi mắt của vua chuột trông như một xoáy nước đan xen giữa đỏ và đen. Tầm nhìn của Sở Hạo bắt đầu mờ đi. Là Thôi Miên Linh Nhi, đừng nhìn vào mắt vua chuột. Sở Hạo kinh ngạc quay đầu lại, dáng vẻ lạnh lùng của Dương Linh Nhi không hề thay đổi. Trong mắt cô ấy lại không còn chút hồn nào. Rớt hắn đi. Tập trước nói đến, Sở Hạo Dương Linh Nhi ở kho lương thực gặp đàn chuột đột biến. Dương Linh Nhi bị vua chuột thôi miên làm bị thương Sở Hạo. Thật sự là không thể phòng bị. Chị ngoan ngoãn đợi đó, tôi đi sẽ quay trở lại. Đao đến đây, chỉ là một con chuột thôi. Một chiêu là đủ. Trời xanh đã chớp. Trời vàng nên dựng. Vậy là vào năm Giáp Tý. Thiên hạ đại cát. Lôi công giúp ta. Chỉ nghe thấy một tiếng hét chói tai, một bóng hình xinh đẹp ngay lập tức chắn trước mặt vua chuột. Linh Nhi không kịp nghĩ nhiều, Sở Hạo điều động toàn bộ sức mạnh chuyển hướng tấn công. Nhà kho phía sau của vua chuột ngay lập tức lấy người của ta chắn đao cho ngươi. Ra đi, bóng của ta. Người nhân bản cầm đao chạy về phía vua chuột. Sở Hạo biến thành người bạc. Ông Dương Linh Nhi lên quan sát trận đấu. Không còn tâm trạng chơi với ngươi nữa rồi. Trực tiếp phá hủy đi. Hơi thở của sấm sét. Hình thức đầu tiên. Một tia chớp vang trời. Công phu 1 giây, vua chuột khổng lồ bị đốt thành khoai tây chiên. Đàn chuột không chủ, chạy toán loạn về từ phía. Chúc mừng ký chủ sao chết dị năng thuật thôi miên. Thuật thôi miên dị năng này thật bá đạo. Tôi bị sao vậy? Dương Linh nhớ lại chuyện mình đã làm rất hối hận. Phát hiện ra vẫn đang bị Sở Hạo bế, càng xấu hổ hơn. Thả tôi xuống đi, chị nói cái gì? Tôi nghe không rõ. Tôi nói cậu thả tôi xuống. Không thả, chị dùng thái độ đó với ân nhân cứu mạng mình sao? Nghĩ đến việc mình làm bị thương Sở Hạo. Dương Linh Nhi xấu hổ dùng băng đóng băng miệng vết thương lại. Sở Hạo sao vậy? Không có gì đâu. Lê mề, chậm chạp. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí nha. Chỉ thấy trong mắt Sở Hạo xuất hiện một xoáy nước giống như vua chuột. Dương Linh Nhi lại bị thôi miên lần nữa. Chị lúc nãy nghĩ gì? Muốn nói cảm ơn, xin lỗi. Thật khó xử. Ngay sau đó Dương Linh Nhi nói, tôi rõ ràng đã quyết định sẽ không tin tưởng ai nữa. Nhìn thấy cậu liền bị lung lay rồi, cho dù cậu chỉ là học sinh tiểu học. Sở Hạo nhanh chóng nhận ra đây là lời trong lòng của Dương Linh Nhi. Không nên nghe thêm nữa, cảm thấy sẽ xảy ra chuyện. Sở Hạo nhanh chóng búng ngón tay giải trừ thôi miên. Ánh mắt Dương Linh Nhi khôi phục sự sáng suốt, có thể nhìn thấy bằng mắt thường, màu đỏ cam quả. Đến lúc đi tìm Cảnh Á rồi. Vừa đi vài bước, vừa vặn gặp được Cảnh Á tìm đến. Âm thanh vừa nãy lớn quá, mọi người vẫn ổn chứ? Gương mặt của Dương Linh Nhi rõ ràng vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Sở Hạo lên tiếng chuyển chủ đề, có ta ở đây, sao xảy ra chuyện? Lương thực thu thập kha khá rồi, về thôi. Cảnh Á nhìn qua lại giữa hai người, vẫn là không nói gì cả. Trở về biệt thự. Anh Hạo, mọi người trở về rồi. Dương Linh Nhi nắm lấy tay Sở Hạo đưa tay về phía trước. Tay bị thương rồi, làm phiền cô chị một chút. Thì ra biết nói tiếng người à? Tại sao lại bị thương rồi? Để cho tôi đi. Vết thương nhỏ muộn một chút sẽ tự lành thôi. Rất nhanh Trương Văn Hỷ cùng với người nhân bản cũng trở về rồi. Trên tay mỗi người đều cầm một bao lớn tinh thạch. Cả nhóm tập trung tại phòng họp để báo cáo tình hình xong, trực tiếp phân chia tinh thạch. Đại Hoàng kinh thế, người cũng thăng cấp cho tốt đi.
Sở Hạo bên ngoài ồn ào quá. Chỉ là tiếng mưa cùng một vài con xác sống lang thang thôi. Sợ rồi sao? Không đúng, nghe ra được số lượng không đúng. Sở Hạo nghiêm túc đi đến bên cửa sổ. Quả nhiên, có một đám xác sống lớn đang tràn về phía biệt thự. Lão đại, xem mưa, đây là mưa máu. Dưới ánh mắt của bao người, dưới cơn mưa máu xác sống bình thường đều bắt đầu tiến hóa. Tập trước nói đến Sở Hạo đánh bại vua chuột, có được dị năng thôi miên. Đám xác sống dưới cơn mưa máu bao vây tấn công biệt thự. Bảo vệ tốt cho bản thân mình, rất không hết có tôi lo. Được lão đại. Vương quân đại đế của Thẩm Mặc, xin hãy đáp lại lời triệu hồi của tôi. Hãy chôn vùi tội ác trước mắt ta. Băng ngưng thành hình, đông kiếm hóa thương. Ban cho ta sức mạnh tối thượng, đóng băng hư không thành giáo băng. Kẻ xâm phạm lãnh thổ của ta không giữ lại một ai. Có gì đó không ổn, Sở Hạo xác sống càng ngày càng nhiều rồi. Tớ không sao, đánh thêm 3 ngày mồng 3 đêm đều được. Cẩn thận đằng sau. Cảm ơn em Linh Nhi. Cậu không mệt, nhưng sớm muộn gì chúng ta cũng không chống đỡ được. Sở Hạo nhìn về phía đồng đội của mình. Trên người hai người có vết thương, đều đang cắn răng kiên trì. Cậu nói đúng, lão Trương Linh Nhi chúng ta rút lui. 10 người các ngươi ở lại rớt xác sống thăng cấp. Rất nhanh đoàn người Sở Hạo lên đường, dưới sự chỉ dẫn của Cảnh Á đến khu ngoại ông. Đây là trang viên nhà tôi, bình thường không có ai ở đây nên rất an toàn. Chị Á đỉnh quá, em gái sùng bái chị. Được rồi, Vương Viên trị liệu cho mọi người một chút đi, sau đó nghỉ ngơi sớm đi. Tỉnh dậy từ chiếc giường trăm mét. Em còn tưởng em đang nằm mơ. Vực dậy tinh thần, hôm nay vẫn chia thành 3 đội, tìm kiếm vật tư, trong nhà, rất tốc độ tiến hóa của xác sống quá nhanh rồi. Mọi người cần số lượng lớn tinh thạch, nhanh chóng tăng cấp. Sở Hạo Cảnh Á lần nữa trở về biệt thự, lấy vật tư đi, lại tiến về phía kho lương thực khác. Trong kho này không chỉ có gạo, bột mì, ngoài ra còn có hạt kê, ngô dầu ăn cùng các loại vật tư khác. Lấy sạch kho lương thực này xong, chúng ta sau này không cần lo lắng vì lương thực nữa. Cái này cũng nhiều quá rồi Á. Đột nhiên Sở Hạo đưa Cảnh Á về phía sau bảo vệ. Một đám người từ 4 phương 8 hướng xông đến, bao vây hai người. Tránh ra, tất cả tránh ra. Những người sống sót đang vây thành vòng tròn liền nhường ra một lối đi. 3 người phụ nữ đi ra. Dì nhỏ, Tiểu Á. Người phụ nữ quyến rũ đầy kích động bước nhanh vài bước, lao đến trước mặt Cảnh Á. Rất nhanh biểu cảm của cô ấy lại trở nên sốt sắng. Không được, Tiểu Á các cháu đi nhanh đi. Bổn vương đến rồi, ai dám đi. Một công tử nhà giàu tóc dài, thân toàn hàng hiệu, cầm điếu thuốc đi đến. Triệu Dương Huy, nhà kho ta chia cho người một nửa, lập tức đưa người của ngươi đi. Đã nói rồi, kho lương thực với em bổn vương đều muốn. Ý đây không phải là cháu gái đáng yêu đó của ta sao? Như thế này Lưu Tổng, em làm vương hậu của bổn vương, cháu gái nhỏ làm vương phi. Mua lớn tặng nhỏ, cực kỳ tốt. Lưu Mộc sắc mặt tái nhợt đến cực điểm, đột nhiên nở nụ cười, chủ động ôm lấy Triệu Dương Huy. Vậy sau này anh không được ngược đãi em nha. Giây tiếp theo, biểu cảm của Lưu Mộ trở nên dữ tợn. Thời gian ngừng lại. Gấp gáp như vậy không được đâu. Tôi vẫn muốn từ từ chơi với em. Tập trước nói đến, Sở Hạo Cảnh Á trong lúc tìm vật tư đụng mặt Triệu Dương Huy, hắn thi triển dị năng dừng thời gian khống chế tất cả mọi người. Nếu nó đã là cháu gái của em, vậy thì cùng nhau hưởng thụ nỗi đau đi. Khi Cảnh Á thức tỉnh, nhìn thấy con dao đang kề vào cổ mình, lập tức bị dọa đến mặt mày tái mét. Triệu Dương Huy, mau buông Tiểu Á ra cho ta. Lưu Tổng, tôi cho em thêm một cơ hội, hãy ngoan ngoãn làm vợ nhỏ của tôi, nếu không... Thả cậu ấy ra. Nghe thấy âm thanh lạnh như băng ấy,
Triệu Dương Huy toàn thân run lên, dường như theo bản năng ngay lập tức kích hoạt dừng thời gian. Triệu Dương Huy quay đầu lại, chỉ thấy Sở Hạo sau khi biến hóa bị ngưng đọng giữa không trung, móng vuốt gấu vươn ra suýt nữa đã chạm vào đầu hắn ta. Suýt nữa thì xong đời rồi, còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân. Không ngàn vạn đao băm người ra khó lòng giải được nỗi hận trong lòng ta. Triệu Dương Huy dùng dao găm điên cuồng đâm vào Sở Hạo. Sau một hồi vật lộn, dao găm đã gãy rồi, Sở Hạo lại không hề hấn gì. Đáng ghét, dị năng của tên nhóc này thật mạnh. Nhưng ở lĩnh vực dừng thời gian của ta, vẫn là không làm được cái gì. Triệu Dương Huy lại rút ra một con dao găm, lại tiếp tục bắt cóc Cảnh Á, búng tay một cái. Thời gian tạm dừng kết thúc. Cho các người 5 giây quyết định, hoặc là thuần phục, hoặc là sau lần dừng lại tiếp theo, các người cứ chờ nhận xác người con gái này đi. Đừng ta làm vợ nhỏ của ngươi. Ngươi đừng làm hại Tiểu Á. Gì nhỏ? Lão đại Ái Phong, tiểu đệ sùng bái anh. Không hổ là lão đại, vừa ra tay liền có được người con gái đẹp như vậy. Ha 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 ha. Sau khi giải quyết xong Cảnh Á và Lưu Mộc, Triệu Dương Huy rất nhanh đã chĩa mũi nhọn vào Sở Hạo. Còn có tiểu tử ngươi, giải trừ biến thân của ngươi cho ta. Sau đó quỳ xuống. Sở Hạo giải trừ biến thân rồi, quỳ xuống. Và giờ phút này, Triệu Dương Huy cuối cùng cũng nhìn rõ khuôn mặt của Sở Hạo. Cậu là cậu. Cùng lúc đó, Sở Hạo phát động dị năng thôi miên. Chính là bây giờ, động thủ, mười mấy người phân thân từ trên trời rơi xuống, đấm dao xuống, trong chớp mắt hạ gục hết thù hạ của Triệu Dương Huy. Sở Hạo, tớ biết cậu sẽ cứu tớ. Tiểu Á, người bạn này của con giỏi quá. Lại có thể nắm được nhiều dị năng như vậy. Chỉ là tuổi quá nhỏ rồi. Nếu không thì 10 năm sau cháu cưới Tiểu Á làm vợ vậy. Gì nhỏ, gì nói linh tinh gì vậy? Ai lại thích kiểu nhóc con này chứ? Đến lúc làm việc chính rồi. Sở Hạo giải trừ thuật thôi miên và tạo ra một đôi găng tay vàng khống chế Triệu Dương Huy, làm hắn không có cách nào sử dụng dị năng dừng thời gian. Đại hiệp Sở Hạo tha mạng. Triệu Dương Huy sau khi tỉnh lại lập tức quỳ phịch xuống mặt đất một tiếng, đâu còn dáng vẻ ngang ngược khi nãy nữa. Ngươi quen biết ta, ngươi là người dị năng mạnh nhất hiện nay. Đều nói người là người có tư cách để trở thành đấng cứu thế nhất. Tiểu đệ muốn không nhận ra người cũng khó. Vậy ngươi nói xem, ta nên đốt ngươi như thế nào? Ta bây giờ có 3 lý do để giết ngươi. Ta nói với ngươi một bí mật kinh thiên động địa, đủ để đưa sức mạnh của ngươi lên một tầng cao mới, thậm chí có thể sánh vai với thần minh. Nói đi, ở bên cạnh thành phố, trước đó có xuất hiện một dị thú gọi là cực tội thú. Chỉ cần có được tinh thạch của nó, đến cả loại gà yếu ớt như ta cũng có thể trực tiếp phi thăng. Có đồ tốt như vậy, ngươi không tự mình đi chiếm giữ. Dị năng dừng thời gian của ta đúng là rất lợi hại, nhưng sức mạnh của ta quá yếu, không có cách nào làm tổn thương cực tội thú. Huống hồ cực tội thú còn có một dị năng siêu khủng bố nữa. Được, ta biết rồi. Cảm ơn tình báo của ngươi, ta có thể bỏ qua cho ngươi, nhưng sai lầm lớn nhất của ngươi là bắt nạt đồng đội của ta. Nhìn thấy Sở Hạo coi trọng bản thân như vậy, trong lòng Cảnh Á cũng không khỏi dâng lên một luồng ấm áp. Chúc mừng ký chủ sao chết dị năng. Dừng thời gian lại. Sở Hạo, chúng ta bây giờ phải làm gì? Phải nhanh chóng tìm ra cực tội thú, không thể để người khác lẫng tay trên. Thành phố Si ở một bên khác, sau khi cực tội thú đánh bại những dị năng bao vây nó, bắt đầu một cuộc thảm sát điên cuồng. Rất sảng khoái, đã lâu rồi ta không thảm sát rồi. Tất cả con người đều phải chết. Tập trước nói đến, Sở Hạo đánh bại Triệu Dương Huy có được dị năng dừng thời gian lại và biết được sự tồn tại của cực tội thú. Không nên chậm trễ, Sở Hạo trở về căn cứ, lập tức tập hợp bạn bè cùng nhau tiến đến thành phố. Nếu không cẩn thận để những kẻ dị năng có ý đồ có được sức mạnh của cực tội thú, chắc chắn sẽ gây ra một thảm họa lớn. Sau khi đến thành phố, chỉ thấy khắp nơi toàn là tàn tích đổ nát, đủ để chứng minh nơi này đã từng diễn ra một trận chiến vô cùng khốc liệt. Phải là một dị thú mạnh đến mức nào mới có thể gây ra sự tàn phá như thế này. Cậu sợ rồi? Không phải là sợ, chính là con lợn nái nhà tớ sinh rồi, tớ phải về để chăm sóc sau sinh cho nó. Tôi thấy Cảnh Á nói đúng, nhất định phải bảo vệ tốt con lợn nái này. Hay là chúng ta về trước đi. Của cậu ánh sáng bạc trong tay Sở Hạo nhanh chóng bay ra, trong chớp mắt tạo ra một cái hố lớn trên mặt đất. Điều này có thể giúp các cậu lấy lại sự tự tin không? Sở Hạo, từ khi nào anh sở hữu được dị năng lợi hại như vậy? Đây là kết quả của việc kết hợp dị năng thuật trạng đá hóa vàng.
Hiệu quả rất mạnh, chỉ là ở giai đoạn hiện tại vẫn chưa quá thành thục. Có kỹ năng này sao cậu Phải không tớ nói chịu sớm? sự Sợ hãi. Đại hoàng đột nhìn về một hướng, kêu lên với một ánh mắt hung ác. Trực giác nói cho Sở Hạo biết, nguy hiểm đang đến gần. Mọi người mau tránh ra. Sở Hạo mấy người vội vàng né tránh. Ở vị trí ban đầu của họ, bỗng nhiên rơi xuống một con dị thú vô cùng hung dữ. Lại đến một đám người tự tìm đường chết nữa. Đây chính là cực tội thú. Vương Viên không tự chủ được cảm thấy sợ hãi. Sức mạnh bùng nổ ra từ con cực tội thú này, cùng với tất cả dị thú mà họ gặp phải trước đây, hoàn toàn không phải là cùng một cấp bậc. Cẩn thận! Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, đau quá, đây là lần đầu tiên có người khiến ta đau đớn như vậy. Ta nhất định phải giết ngươi. Trên mặt Sở Hạo xuất hiện một nụ cười. Rất nhanh lại phát động dừng thời gian. Nhưng vạn lần không nghĩ đến, cực tội thú không bị ảnh hưởng bởi ngừng thời gian, vẫn lao tới như một viên đạn pháo. Không ngờ tới đúng không? Dị năng đã từng khống chế ta. Lần thứ 2 sử dụng sẽ hết hiệu lực. Các đồng đội đều chứng kiến Sở Hạo bị đánh vào đống đổ nát. Sự tuyệt vọng điên cuồng lan tràn trong tâm trí họ. Tiếp theo nên đến lượt các ngươi rồi. Sao đến cả Sở Hạo cũng thua rồi? Chẳng lẽ chúng ta cũng sẽ chốt ở đây sao? Chúng ta nên tin tưởng Sở Hạo. Lời nói vừa nói ra, các đống đổ nát xung quanh đều bị nổ tung. Hình bóng của Sở Hạo bay lên không trung. Cực tội thú lần này để ta dốc toàn lực tấn công. Ngươi nên cảm thấy vinh dự. Kim loại cuồng phong. Không hổ là dị thú mạnh nhất, lại có thể chưa chớp. Vậy ta tiễn ngươi chặng đường cuối cùng nhé. Đồ điên nhà ngươi. Dù có chết ta cũng phải kéo theo tất cả các ngươi bồi táng. Vô số dòng máu từ bốn phía bay đến. Rất nhanh liền tạo thành một quả cầu máu. Hóa ra thành phố vẫn còn nhiều người sống sót đang ẩn nấp. Nhưng lúc này những người này đều bị dị năng của cực tội thú. Sở Hạo ngươi phải nhớ. Những người này chót vì ngươi. Ngươi con quái vật này nữa. Nộp mạng cho ta. Sở Hạo cậu không sao chứ? Em trị liệu cho anh. Đại chiến qua đi, Sở Hạo lại không cảm thấy nhẹ nhõm. Những lời cực tội thú trước khi chết nói đã động đến nội tâm cậu ấy. Cảnh Á cậu nói đi, nếu như chúng ta không đến thành phố, những người này sẽ không chết đúng không? Đây không phải lỗi của cậu Sở Hạo. Chúng ta đều không biết trước hắn sẽ dùng loại thủ đoạn này. Đúng, là cực tội thú quá hèn hạ rồi. Chuyện đã như vậy rồi, chúng ta lấy tinh thạch của cực tội thú về căn cứ trước đi. Cũng được, chúng ta đi thôi. Chính vào lúc Sở Hạo đưa tay ra lấy tinh thạch, một bóng đen đột nhiên xuất hiện, dùng tốc độ cực nhanh lấy đi tinh thạch. Viên tinh thạch này, lão phu lấy trước rồi. Tập trước nói đến Sở Hạo đánh bại cực tội thú, lúc sắp lấy tinh thạch, lại bị một ông già giành đi mất. Ông là ai? Người mạnh hơn ngươi. Mạnh hơn tôi. Ông lúc này không nhìn thấy tôi tự tay đánh bại cực tội thú sao? Tôi thấy ông tuổi tác đã cao, chỉ cần trả lại tinh thạch, tôi có thể coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Vừa rồi trải qua đại chiến khiến cho nguyên khí của Sở Hạo chịu tổn thương. Mà lão già trước mắt lại không rõ thực lực như thế nào. Sở Hạo quyết định dọa ông ta sợ trước, rồi tìm hiểu rõ lai lịch của ông ta. Trong thế giới tận thế, kẻ mạnh mới là kẻ được tôn trọng. Muốn ta trả lại tinh thạch, chỉ có một cách là đánh thắng ta. Sở Hạo đừng phí lời với ông ta nữa, tôi thấy lão già này chỉ là nói khoác mà thôi. Trương Văn Hỉ ném những hòn đá cứng về phía ông già. Ông già chỉ dùng một tay. Những hòn đá cứng ngay lập tức quay đầu bay trở lại. Mà nó. Những trò vặt vãnh của các người vô dụng với ta. Vậy sao? Vậy như thế này thì sao? Nỗ lực ngu ngốc. Dị năng tấn công vô dụng với ông. Vậy thử chiêu này của ta tôi đi. Sở Hạo triệu hồi phân thân đâm về phía ông già. Một vết thương nhanh chóng xuất hiện trên cả hai cánh tay của lão già. Ta dùng sức thêm chút nữa liền có thể lấy đi tính mạng của ông. Ngoan ngoãn giao tinh thạch ra. Tôi tha chết cho ông. Thằng nhóc mặt dày này. Hãy nhìn lại cánh tay của mình đi. Sở Hạo nhìn lại cánh tay mình, ngạc nhiên phát hiện trên cánh tay đột nhiên xuất hiện vết thương giống hệt ông già.
Ta có thể phản hồi lại không chỉ có dị năng. Ngoài ra còn có vết thương do dị năng mang đến. Nếu người giết ta, bản thân người cũng chết. Khốn kiếp, vậy không phải là không có một cách nào đối phó ông ta sao? Sao vậy? Nếu không dám tấn công thì để ta làm đi. Cô cầu ánh sáng khổng lồ tụ lại trong tay ông già lao về phía Sở Hạo. Sở Hạo vội vàng che chắn. Cuối cùng đến cả đường đao cũng bị đánh bay rồi. Vào thời điểm quan trọng ngay khi lão già chuẩn bị tiến lên kết thúc trận chiến này, Sở Hạo dùng dị năng thôi miên với lão già. Nhưng bởi vì dị năng phản hồi, chính Sở Hạo cũng bị thôi miên rồi. Xem ra phải giao cho mọi người rồi. Đại chiến tạm thời kết thúc, Sở Hạo và ông già đều nằm dưới đất ngủ một giấc dài. Khốn khiếp, không ngờ ông già này lại mạnh đến vậy. Nhân lúc ông ta ngủ, chúng ta mau ra tay với ông ta đi. Không được, không nghe thấy Sở Hạo nói sao, gây tổn hại cho ông ta sẽ bị phản hồi lại. Vậy chúng ta vẫn là làm Sở Hạo dậy trước đi. Đại Hoàng, lẽ nào ngươi có cách? Đại Hoàng hai mắt đỏ rực, khí thế dâng cao, như thể muốn dùng một kỹ năng vô cùng lợi hại. Thật ấm áp, giống như cái ôm của mẹ. Đây là mùi gì vậy? Trước tiên đừng quản mùi gì nữa, ông già kia vẫn nằm đó. Chúng ta nên xử lý ông ta như thế nào? Nếu như tạo ra thương tích cho ông ta sẽ phản hồi lại. Vậy để ông ta tự đánh mình là được rồi. Sở Hạo dùng thuật thôi miên để lão già dùng chùy không ngừng đập vào chính mình. Được rồi, nhóc. Trận này ta thua rồi. Chúc mừng ký chủ nhận được dị năng phản hồi. Giao tinh thạch ra. Ông già vứt tinh thạch về phía Sở Hạo. Tinh thạch vừa đến tay. Sở Hạo cũng giải trừ lại dị năng, có thể phá vỡ dị năng của ta. Ta quả nhiên không nhìn lầm ngươi. Sở Hạo, ngươi chính là lựa chọn duy nhất để trở thành đấng cứu thế. Trước kia Triệu Dương Huy cũng nói ta là đấng cứu thế. Rốt cuộc là có ý gì? Được rồi, ta sẽ nói chân tướng cho ngươi. 10 năm trước tên bác sĩ ác độc Tỷ Khắc đã nghiên cứu ra virus siêu đột biến hầu hết nhân loại thành xác sống. Nhưng cũng có một số ít người bị lây nhiễm thức tỉnh được dị năng. Bản thân tiến sĩ Tỷ Khắc có dị năng mạnh nhất. 10 năm nay, ta vẫn luôn tìm kiếm người có dị năng mạnh nhất. Có thể đánh bại tiến sĩ Tỷ Khắc, tiêu diệt thể virus mẹ, kết thúc virus đột biến. Và bây giờ ta cuối cùng cũng tìm được cậu rồi. Hóa ra dị năng và xác sống có cùng nguồn gốc. Kết thúc virus rồi, dị năng của Sở Hạo cũng sẽ biến mất. Tại sao ta phải đánh bại hắn? Ta dựa vào một thân đầy dị năng này có thể vô địch ở thế giới tận thế. Kết thúc virus ta không có cái gì hết rồi. Thế giới tận thế, kẻ mạnh mới là tán đồng với quan điểm này không? Đương nhiên tán đồng, không mạnh thì chỉ có thể bị người khác chém giết. Rất tốt, nhưng cậu cần phải biết, mạnh yếu vĩnh viễn chỉ là tương đối thôi. Cậu là người, sau này cũng sẽ già đi như ta. Còn tiến sĩ Tỷ Khắc có tuổi thọ vô tận. Cuối cùng hắn vẫn sẽ mạnh hơn cậu. Đến khi đó cậu làm sao bảo vệ được đồng đội của cậu? Cái này, lời nói của ông già liên tục kích động nội tâm của Sở Hạo. Nhưng cậu ấy nhất thời vẫn chưa có cách nào đưa ra quyết định. Ta bây giờ đã thân mang trọng bệnh rồi. Con đường tương lai chỉ có thể dựa vào các người rồi. Viên đan dược này cho cậu. May mắn, nó có thể giúp cậu sống lại. Đem theo dị năng của cậu, đánh bại tiến sĩ. Tạo ra một tương lai tốt đẹp đi. Ông già đột nhiên biến mất rồi. Dáng vẻ của Sở Hạo có chút không thể chấp nhận hiện thực. Bắt đầu tức giận. Dựa vào cái gì dị năng tôi vất vả có được nói mất là mất. Đừng cứu thế này, ai thích làm ai làm. Đừng tới tìm tôi, chính là ngươi tè vào người ta. Cút ra xa chút. Tập trước nói đến sau khi Sở Hạo đánh bại ông gà, biết được bản thân là đấng cứu thế, nhưng cái giá để làm đấng cứu thế chính là mất đi toàn bộ dị năng. Đoàn người Sở Hạo trở về căn cứ. Sở Hạo tuy vẫn còn vì lời ông già nói mà đau đầu, nhưng vẫn quyết định hấp thụ tinh thạch của cực tội thú trước. Và sau khi đồng hội trải qua một trận chiến lớn xong, lúc này cũng đang ăn mừng điên cuồng. Sau đó, cuộc khủng hoảng bất chi bất giác ập đến mà không ai hay biết. Cuối cùng hoàn toàn hấp thụ sức mạnh của nhiên danh bất hư truyền. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bây giờ ta chính là vô địch. Sở Hạo, chúng ta chơi một trò chơi kích thích đi. Trò chơi gì vậy? Đó chính là trò chơi đi chớt. May
May mắn thay, Sở Hạo phúc lớn vừa mới thăng cấp thuộc tính nhanh nhẹn. Nếu không con dao không có sự phòng bị này, Sở Hạo căn bản không thể tránh khỏi được. Cậu làm gì vậy? Cảnh Á dường như biến thành một người khác vậy. Cầm dao găm điên cuồng công kích Sở Hạo. Sở Hạo không muốn làm tổn thương Cảnh Á, chỉ có thể phòng thủ. Không đúng, đôi mắt hung dữ như vậy. Ngươi không phải Cảnh Á, không hổ là Sở Hạo. Lại có thể vạch trần ta nhanh như thế. Cảnh Á giả mạo đột nhiên lộ nguyên hình, biến thành một con quái vật đen. Biết ngươi là ai? Ta có thể thả lỏng Du Phi. Ta đang lo lắng sự cường hóa của ta tìm không ra người để luyện tay. Sau khi tăng cường sức mạnh, Sở Hạo có thể dễ dàng ngưng tụ 10 cơn bão kim lại. Dưới sự khống chế của Sở Hạo, chúng cùng nhau đánh về phía quái vậy. Hammer không biết tự lượng sức. Sở Hạo vốn dĩ tưởng là thắng thua đã phân rõ, nhưng vết thương trên người con quái vật đã lành ngay lập tức. Thậm chí hắn còn biến lớn hơn một chút. Ta xem người có thể phục hồi nguyên vẹn bao nhiêu lần. Ăn một chiêu của ta đi. Ngay sau đó Sở Hạo khống chế phân thân, tấn công quái vật một cách dày đặc. Tuy nhiên những tạo vết thương cho quái vật giây trước, giây sau quái vật liền có thể hoàn toàn trị khỏi. Không được, nếu tiếp tục như vậy sẽ tiêu hao hết năng lượng. Sở Hạo người cũng quá ngu ngốc rồi. Không ngờ chứ gì, sức mạnh của người đã bị ta hấp thụ hết rồi. Tự mình nếm thử chiêu thức đi. Quái vật tạo ra và khống chế 10 cơn bão nhắm về phía Sở Hạo. Sở Hạo lúc này căn bản khó mà chống đỡ, bị đánh bay vào trên tường. Dị năng của hắn rốt cuộc là gì? Sao lại mạnh như vậy? Lần đầu tiên trong lòng Sở Hạo xuất hiện sự sợ hãi. Dị năng tấn công của cậu ta đều vô hiệu đối với quái vật. Hãy từ bỏ việc chống cự đi. Dị năng của ta chính là điều khiển mộng cảnh. Trong mơ không ai có thể thắng được ta. Mộng cảnh, hóa ra lợi này không có thật. Hóa ra ta luôn chiến đấu với một ảo ảnh. Không sai, ta là một ảo ảnh. Nhưng người chết trong mộng cảnh rồi, thì ở hiện thực người cũng sẽ chết theo. Còn di ngôn gì không Sở Hạo? Đương nhiên là có, nhưng cái ta cần nói không phải là di ngôn, mà là phán quyết đối với tội ác của ngươi. Sở Hạo giơ đường đao lên, thân đao sáng bóng phản chiếu khuôn mặt của chính cậu ấy. Sở Hạo dùng thuật thôi miên với chính mình. Ta ra lệnh cho ngươi, Sở Hạo, tỉnh lại từ giấc mộng đi. Sở Hạo mở mắt ra, một tên sát thủ nhân lúc đó dùng dao găm hướng về phía cậu ấy. Sở Hạo trong chớp mắt dùng đao phản kích. Không ngờ được ngươi lại có thể phá giải được dị năng mộng cảnh của ta. Nỗi đau ta phải chịu trong mộng cảnh, ta sẽ trả lại trên người ngươi gấp 10 lần. Ha ha ha, đừng giết ta. Ta đầu hàng, là tiến sĩ Tỷ Khắc phái ta đến. Tôi cũng là thân bất do kỷ. Tiến sĩ Tỷ Khắc hiện giờ ở đâu? Cái này tiểu nhân thật sự không biết. Tiến sĩ Tỷ Khắc hành tung bất định. Tiểu nhân chỉ biết ông ấy đang thức tỉnh một dị năng thần cấp. Sở Hạ chúng tớ đến giúp cậu rồi. Lúc này đồng đội nghe âm thanh vội vàng đến, đã bày ra tư thế sẵn sàng chiến đấu. Khi thấy trận chiến đã được giải quyết, mọi người lúc này mới thu hồi dị năng. Sát thủ dùng tốc độ cực nhanh tới gần Trương Văn Hỷ. Thì ra sát thủ là giả đầu hàng. Người đến đúng lúc không phải là ngài. Hãy để cái chết của tôi phát huy tác dụng lớn nhất. Sát thủ đã kích nổ thuốc nổ trên người. Trương Văn Hỷ không may trúng chiêu. Lúc này đại não của Sở Hạ trống rỗng. Cậu ấy run rẩy đi tới trước mặt Trương Văn Hỷ. Lão đại, tôi tin tưởng người nhất định có thể kết thúc tận thế, tạo ra một tương lai tươi đẹp. Tôi phải đi trước một bước rồi. Sở Hạ thân thể nhìn đồng đội ngã xuống, tự trách, tức giận. Tất cả những cảm xúc đau buồn đều dấy lên trong lòng cậu ấy. Tiến sĩ Tỷ Khắc, ta sẽ khiến ngươi nợ máu trả máu. Tập trước nói đến, sau khi Sở Hạo hấp thụ tinh thạch của cực tội thú, gặp phải sát thủ ám sát. Sát thủ giả vờ đầu hàng, rồi cùng Trương Văn Hỷ đồng quy vô tận. Vừa mất đi đồng đội, Trương Văn Hỷ khiến cho Sở Hạo hạ quyết tâm phải kết thúc tận thế. Trước khi tận thế bắt đầu, ta chỉ là một người bình thường. Mặc dù hiện nay trở thành người có dị năng mạnh nhất, nhưng các bạn học cũ và bố mẹ tôi đều khó lòng sinh tồn ở thế giới tận thế. Bây giờ một đồng đội cũng đã hy sinh rồi, tôi không thể vì ham muốn của mình để điều này xảy ra một lần nữa. Trước tiên chúng ta dùng tinh thạch còn sót lại nâng cấp thực lực. Tiếp theo nhất định sẽ có một trận ác chiến. Chúng ta cũng không thể trốn sau chân Sở Hạo. Chúng ta nhất định phải báo thù cho Trương Văn Hỷ. Ta chính là tiến sĩ Tỷ Khắc. Muốn báo thù, bây giờ có thể tìm ta báo. Rất tốt, ta vẫn chưa đến tìm ông. Ông lại tự mình tìm đến cửa. Ta sẽ không ngốc đến mức chờ các người mạnh lên. Ta muốn nhân lúc các người vẫn chưa thăng cấp, đánh bại tất cả các người. Tiếc là ông đến muộn rồi. Ta đã hấp thụ tinh thạch của cực tội thú, vượt qua ngươi trở thành người có dị năng mạnh nhất. Vậy hả? Vậy ta sẽ cho ngươi xem món đồ có ý nghĩa một chút. Tiến sĩ Tỷ Khắc giơ tay ra, mắt trái sáng rực.
Bên kia, Vương Viên giống như bị cái gì đó bóp cổ, liên tục vật lộn trong sự đau đớn. Dừng lại cho ta! Sở Hạo xông về phía tiến sĩ Tỷ Khắc. Nhưng tiến sĩ Tỷ Khắc đã trốn thoát bằng một cách ma quái. Nếu ngươi thực sự mạnh, tại sao còn trơ mắt nhìn đồng đội chết trước mặt ngươi chứ? Sở Hạo, Sở Hạo, Sở Hạo. Sở Hạo vốn tưởng rằng cú đánh chắc chắn sẽ trúng, nhưng cuối cùng lại một lần nữa chứng kiến sự hy sinh của đồng đội. Tỷ Khắc, ta sẽ không tha cho ông. Sở Hạo ngưng tụ một cơ báo kim loại cực lớn, xông về phía tiến sĩ Tỷ Khắc. Nhưng tiến sĩ Tỷ Khắc dường như đã dự tính trước được chiêu này, rất nhanh liền trốn đi mất. Ta có thể dự đoán tương lai. Bất kỳ dị năng nào của người cũng không có bất kỳ tác dụng gì với ta, bởi vì ta sẽ luôn nhanh hơn người một bước. Vậy sao? Vậy thế này thì sao? Thật sự sẽ làm người thất vọng. Thật không ngờ lại bị cơn giận che mờ lý trí. Đừng lắm lời, có khả năng đừng trốn, đường đường chính chính quyết một trận sinh tử với ta. Được vậy thì tọa nguyện cho ngươi. Vừa nãy ném ra quá nhiều báo kim lại, làm cho thể lực của Sở Hạo tiêu hao hết rồi. Bây giờ cậu ấy căn bản không phải đối thủ của tiến sĩ Tỷ Khắc. Ta vẫn không thể ngã xuống ở đây. Ta còn phải đánh bại ngươi. Ha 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 ha. Không ngờ ngươi lại có ảo tưởng phi thực tế như vậy. Cũng được. Vậy thì để cho các người xem chân tướng nhé. Tiến sĩ mở ra một cánh cổng dịch chuyển. Bên trong là cảnh tượng của trái đất trong tương lai. Vẫn là một bầu không khí hoang vắng, tàn phá của thế giới tận thế. Nhìn rõ rồi chứ? Đây là trái đất 10 năm sau. Tận thế căn bản không có kết thúc. Còn ta sẽ trở thành hoàng đế thống trị tận thế. Sở Hạo, ngươi chẳng qua chỉ là đế vương của ta. Một hạt cát bị ta dẫm dưới lòng bàn chân trên đường thôi. Làm sao có thể như vậy? Chẳng lẽ chúng ta thật sự không có một biện pháp nào sao? Nếu tương lai đã như vậy rồi, vậy chúng ta làm việc tất cả những việc này có ý nghĩa gì nữa? Xem xong cảnh tượng trong tương lai, làm hai người bị đả kích. Đừng nản lòng, nếu là chuyện vẫn chưa xảy ra, thì vẫn có khả năng thay đổi. Tương lai thực sự là do chúng ta tự tay tạo ra. Rất tốt, vậy thì ta sẽ tự tay chôn vùi hy vọng của các người. Đây là toàn lực công kích của ta, Sở Hạo. Người tiết chiêu đi. Hammer, đến đây đi. Sở Hạo. Tập trước nói đến, tiến sĩ Tỷ Khắc xuất hiện, dị năng khủng bố bùng nổ. Sở Hạo bị đánh đến trọng thương. Kẻ yếu nên có kết cục như vậy. Tiến sĩ Tỷ Khắc quyết đoán trong việc rớt chóc. Cú đánh này khiến Sở Hạo hoàn toàn mất đi dấu hiệu của sinh mệnh. Tiếp theo đến lượt các ngươi rồi. Chúng ta sẽ liều với ngươi. Ngươi không từ chuyện ác như ngươi thì sẽ không có kết cục tốt đâu. Ngươi thống trị tận thế như ta không thể tha thứ cho những kẻ phản nghịch như các ngươi. Chốt đi. Lúc này trong thế giới tinh thần của Sở Hạo. Đây là đâu? Sao tôi lại ở đây? Đây là hai con chim, nhưng chỉ có một đôi cánh. Hai con chim dính vào nhau trên bầu trời. Chúng chỉ cùng nhau dựa vào cánh của đối phương mới có thể bay. Tôi hiểu rồi. Trong mắt tiến sĩ Tỷ Khắc, chúng ta yếu như con chim này vậy. Nhưng khi chúng hợp hai thành một, hai con chim vốn dĩ không thể bay lại có thể chiến thắng quy luật mạnh mẽ của tự nhiên. Đây chính là phương pháp kẻ yếu chiến thắng kẻ mạnh. Tiến sĩ Tỷ Khắc, ta biết cách đánh bại ông rồi. Sở Hạo, sao cậu lại tỉnh rồi? Hammer muốn dọa ta. Không ngờ ông già không nói dối tớ, viên thuốc này thật sự có thể sống lại. Sở Hạo, không ngờ ngươi còn có con át chủ bài này, lại có thể chớt rồi hồi sinh. Tiến sĩ Tỷ Khắc mặt lộ ra vẻ nghiêm trọng. Sở Hạo hiện tại khí thế tỏa ra mạnh mẽ hơn so với trước đây. Nhờ phúc của ông, tôi đã dạo một vòng Quỷ Môn Quan. Bây giờ đến lượt ta đưa ông đến gặp Diêm Vương rồi. Kẻ ngốc nói đùa, ta chẳng qua chỉ là rớt ngươi một lần nữa thôi. Rớt đến khi ngươi không thể hồi sinh. Kẻ nhá, đưa tay cho tớ. Cho ngươi thấy sức mạnh của thuật kết hợp dị năng của Trăng ta. Thanh kiếm của vận mệnh. Thuật gì cũng sẽ bị ta dự tính trước.
Chỉ là một cuộc vật lộn vô ích mà thôi. Ha ha ha. Một chiếc lồng khổng lồ xuất hiện trên đầu tiến sĩ Tỷ Khắc. Làm sao có thể như vậy? Sao ta không cử động được? Đây là thuật kết hợp giữa ta và cảnh Á. Kết hợp dị năng không gian của cậu ấy khóa vị trí của ông lại. Sau đó, dùng dị năng kim loại của ta tạo thành một cái lồng. Nhớ người lại, đây là một kiếm mà đã định sẵn cho số mệnh của ngươi. Chịu chót đi tiến sĩ Tỷ Khắc. Sau vụ nổ, tiến sĩ Tỷ Khắc nằm trên mặt đất. Rất rõ ràng ông ta đã mất đi dị năng của mình. Sở Hạo chúng ta giải quyết ông ta nhanh đi. Hắn nỡ giải quyết ta không? Ta đã tạo ra thế giới dị năng. Nếu ta chết, hắn cũng sẽ mất hết dị năng, trở thành một học sinh tiểu học bình thường. Ông nói không sai, giờ ta là người có dị năng mạnh nhất. Thế giới này không có ai là đối thủ của ta. Thành thật mà nói, ta thật không muốn biến thành học sinh tiểu học bình thường như trước đây. Vậy quá tốt rồi, thả ta đi. Ta hứa sau này sẽ không làm phiền người nữa. Nhưng so với việc là một người mạnh, ta vẫn thích thế giới trước khi hơn. Nó là thế giới bình thường, không có xác sống, không có chiến đấu. Chớt tiệt, chạy nhanh. Cùng với cái chớt của tiến sĩ Tỷ Khắc, tận thế cũng kết thúc. Xác sống và dị năng trong thời gian một đêm toàn bộ tiêu biến. Những người sống sót xây dựng lại một quê hương mới. Chào mọi người, tớ là Sở Hạo. Một năm trước đã đánh bại tiến sĩ Tỷ Khắc, đấng cứu thế kết thúc tận thế. Ha ha ha, cứu cậu ta hay là đấng cứu thế? Cười chết mất tôi mất. Đây là người thứ 3 chèn gió trong tuần rồi. Các cậu không tin phải không? Cơn bão kim loại. Hả? Ha ha. Đáng ghét, ta hối hận quá. Đại kết cục của CGC này. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người, nhưng câu chuyện của Sở Hạo vẫn chưa kết thúc. CGC mới về Sở Hạo đến siêu quái vật linh sư đã ra mắt. Các bạn thích Sở Hạo nhất định đừng bỏ lỡ nha. Ngày tận thế đang đến gần. Tất cả các thần thú đang ngủ đều hồi sinh để chống lại thảm họa này. Con người cũng tiến hóa ra dị năng. Con gái có thể thức tỉnh hình thái vũ linh, biến thành lợi vũ thần binh. Đàn ông có thể thức tỉnh hệ thống ngọc linh, cùng với con gái ký hợp đồng tạo ra thần binh. Hai bên phối hợp có thể bùng nổ sức mạnh cực lớn, đánh bại quái thú và thần thú đột biến. Còn tôi là học sinh tiểu học thiên tài Sở Hạo, sắp trở thành ngọc linh sư mạnh nhất.